Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh Mai Chi. Thì hôm nay mình đã chia sẻ với các bạn một cái ban bệnh của máy giặt Electrolux EVK10842 nhé. Rồi mình sẽ cắm điện vào và chúng ta sẽ thử xem là hiện tượng của nó như nào. Đó, ở chế độ giặt thì các bạn thấy mình vừa bấm nút khởi động xong thì nó nhảy về 1 luôn. Và nó chạy cái bơm xả. Đấy, cái bơm xả nó chạy lệch khạch một cái. Xong rồi nó dừng. Và nó đợi nháy khóa là nó kết thúc. Đấy. Rồi mình sẽ thử chức năng vắt cho các bạn xem. Rồi mình thử chức năng vắt này. Đó, các bạn thấy bấm nút khởi động sau một tí ấy, chúng ta thấy nó xuất hiện số 1 và cũng lại chạy bơm xả giống hệt như chức năng giặt. Rồi lại chờ khóa nháy để chúng ta báo kết thúc. Thì cái lỗi này trong máy giặt Electrolux ấy, chúng ta thường gọi là bệnh kết thúc, tức là bệnh lỗi en. Thì tuy nhiên là cái bệnh này thì nó có rất nhiều cái lý do dẫn đến là nó mắc cái ban bệnh này. Đa phần là mất các tín hiệu hồi tiếp. Ở các cái vấn đề xung quanh kiểm soát thiết bị phụ tải thì nó sẽ tức là lỗi nghiêm trọng, sẽ không thể cho máy thực hiện quá trình giặt hay vắt được, thì nó sẽ chuyển qua là kết thúc. Thì mình quen gọi là cái bệnh kết thúc. Rồi chúng ta sẽ check lỗi xem trong bộ nhớ của máy sẽ ghi lỗi gì sau cái quá trình chúng ta thử như vậy. Rồi chúng ta sẽ tiến hành check lỗi nó. Đó, các bạn thấy là gì? Ở C02 chúng ta thấy xuất hiện chữ lỗi là E43. Chúng ta sẽ xoay về vị trí C09, C10. C11. Thì các bạn thấy là trong bộ nhớ sẽ đang ghi lỗi là lỗi E43 đúng không ạ? Đây, lỗi E43 các bạn nhé. Rồi, ta sẽ kiểm tra xem là nó còn có lỗi gì phía trước cái lỗi E43 không. Rồi, như vậy trong bộ nhớ chỉ ghi có một lỗi là lỗi E43 thôi. Tức là lỗi liên quan tới cái khóa cửa rồi, đúng không? Đó, E43 là lỗi liên quan khóa cửa rồi. Mình sẽ tiến hành xóa lỗi đi này. Đó, mình xóa 00 nhé. Rồi mình sẽ thực hiện thao tác ghi nhớ này. Rồi. Cái lỗi E43 là lỗi liên quan đến cái khóa. Thế thì nếu như bạn nào để ý thì chúng ta có thể phát hiện ngay khi chúng ta chưa check lỗi, chúng ta đã phát hiện ngay là cái lỗi của cái máy là gì rồi. Đó là theo như mình để ý thì cái lỗi của cái máy này đó là khi chúng ta bật điện lên, chúng ta chưa bấm gì cả thì cái khóa cửa nó đã đóng rồi. Đó, cái khóa cửa nó đóng rồi. Chính vì thế mà nó sẽ dẫn đến tình trạng bị lỗi này. Thì lý do vì sao mà cái khóa nó đóng mà nó lại báo lỗi thì tí nữa mình mở cái mạch điện ra, mình sẽ chỉ cho các bạn xem là vì sao cái máy nó lại biết được là khi cái khóa nó xảy ra nó đóng như vậy thì nó lại báo lỗi. Đây mình sẽ tháo cái khóa ra và mình sẽ cho các bạn xem là khi chúng ta chưa bấm nút khởi động thì cái khóa này nó đã đóng rồi. Còn bình thường là các bạn biết là gì, chúng ta phải bấm nút khởi động và chờ một tẹo thì cái khóa nó mới có tín hiệu đóng, đúng không ạ? Đấy các bạn nhìn này, mình chưa bật điện lên là cái khóa đã sáng rồi. Đấy. Bình thường thì cái khóa cửa của chúng ta sau khi chúng ta bật chọn chức năng chương trình ấy, chúng ta phải bấm nút khởi động thì mạch điện nó ra lệnh cấp điện cho nó, thì đợi sau khoảng một thời gian ngắn thì chúng ta sẽ thấy là cái khóa nó đóng. Ở đây các bạn thấy là gì? Mình mới cắm điện vào thôi thì cái khóa cửa nó đã sáng rồi, đúng không ạ? Đó chính là cái lý do của nó. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành mở cái bo nguồn và công suất này ra. Thì chúng ta xác định là cái bệnh này liên quan tới cái khóa cửa, đó là chúng ta mới cắm điện vào thì máy nó đã luôn luôn ra lệnh để chốt cái khóa cửa.
Chính vì thế mà máy nó sẽ cho rằng đây là một cái lỗi nghiêm trọng thì nó sẽ tiến hành là nó kết thúc, nó không thực hiện giặt hay vắt gì cả. Thì mình sẽ mở cái bo nguồn và cái bo khối nguồn và công suất này ra, công suất motor này ra. Chúng ta sẽ kiểm tra xem hưởng như nào, và đồng thời mình sẽ giải thích cho các bạn vì sao mà khi xảy ra hiện tượng như vậy thì máy nó sẽ phát hiện ra được và nó sẽ chuyển qua là kết thúc và không cho máy thực hiện chương trình giật vắt. Rồi, ok, đây mình đã tháo cái bo khối nguồn này ra rồi, thì mình sẽ kiểm tra hư hỏng và đồng thời mình sẽ chia sẻ cho các bạn là lý do vì sao mà khi xảy ra hư hỏng như vậy thì cái máy nó sẽ làm sao nó biết được và nó sẽ chuyển qua gọi tính năng là kết thúc. Mình thấy có dấu hiệu có chút phân rán này các bạn này. Đấy, phân rán bấu ở chân này. Thì ở trên cái mạch này thì các bạn đã làm quen rất là nhiều rồi, thì các bạn đã biết là ngay tại cái vị trí jack cắm này thì các bạn sẽ thấy có hai con jack, đúng không ạ? Thì hai con này làm hai nhiệm vụ cấp cho hai tiếp bị phụ tải của máy giặt Electrolux hàng mono. Thì cái con nằm chúng ta đếm từ cái vị trí này thì ở đây thì là con jack điều khiển khóa cửa, và đây là xả, chúng ta quen gọi là cửa xả, tức là con jack này thì điều khiển khóa cửa, còn con này thì điều khiển bơm xả. Rồi, thế thì khi xảy ra cái ban bệnh là chúng ta bật nguồn lên cắm điện vào ấy, thì khóa cửa nó luôn chốt, tức là con jack này luôn cấp điện cho khóa cửa. Và khi luôn cấp điện cho khóa cửa ấy, thì tại cái vị trí chân điều khiển cấp nguồn cho khóa cửa này, thì ngay tại vị trí jack này thì các bạn sẽ thấy nó có một cái đường mạch có 3 con điện trở mắc nối tiếp như này. Đấy, 3 điện trở giống hệt nhau về chỉ số được mắc nối tiếp như này, thì đây chính là một cái đường tín hiệu hồi tiếp để báo cho cái IC vi xử lý này biết là cái khóa cửa này nó có làm việc hay không. Đấy, nó như một cái đường tín hiệu hồi tiếp, một cái kìm dòng để phát hiện ra là cái thiết bị của phụ tải chúng ta có làm việc bất thường hay không. Và ở cái bơm xả, chiếc điều khiển cấp nguồn bơm xả cũng vậy, thì các bạn thấy là cũng có một cái đường ngay tại chân jack, cũng có một cái đường tín hiệu giống hệt vậy, thì đó là các đường hồi tiếp các bạn nhé. Thế thì trong cái trường hợp mà chúng ta luôn luôn cấp điện cho khóa như này thì nó sẽ xảy ra hai cái hư hỏng. Cái thứ nhất đấy là do bản thân con jack này bị chập, dẫn đến là luôn luôn cấp điện cho khóa. Cái thứ hai là chúng ta bị cái phần lệnh điều khiển chân G của jack này là luôn có, tức là chập cái phần điều khiển phía trước của jack. Thì để mà xác định nhanh được cái bệnh này liên quan tới jack hay là liên quan tới cái phần điều khiển phía trước của nó, các bạn nhìn trên mạch điện này có dấu hiệu phân rán rất là nhiều này. Rồi, thì để xác định được là cái jack hư hỏng hay là do phần lệnh điều khiển thì chúng ta sẽ có một cách làm rất là nhanh, thì mình chia sẻ cho anh em. Thì còn khi anh em có kỹ năng rồi thì chúng ta đã biết phải làm như nào, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ nhấc cái con điện trở đường lệnh, thì các bạn thấy là đường lệnh của điều khiển jack, kể cả ở đây, kể cả chiếc các van xả, thì các bạn thấy là có hai con trở đứng song song với nhau. Đấy, còn một con là chỗ là gì? Một đường tín hiệu là 3 con mắc nối tiếp với nhau. Thì 3 con mắc nối tiếp nhau là đường tín hiệu phản hồi, đường tín hiệu hồi tiếp để kiểm soát phụ tải làm việc bất thường hay không. Thì còn cái đường lệnh điều khiển cho jack hoạt động là cái đường lệnh mà nó sẽ có hai con điện trở đứng song song nhau như này. Thì để kiểm tra nhanh xem là jack hỏng hay là bị chạm chập ở đường lệnh phía trước thì các bạn nhấc cho mình con điện trở ở đây ra. Nếu nhấc ra mà nó vẫn hoạt động, vẫn cấp điện thì chứng tỏ là jack hỏng, mà chúng ta nhấc ra mà nó không cấp điện, tức là bị chạm chập đường lệnh phía trước. Thì lúc đó chúng ta sẽ dò về. Đấy, chúng ta sẽ dò từ chân lệnh này về xem là cái con chan nào, còn phía trước nó sẽ sử dụng một con chan. Ở đây các bạn thấy có những con chan kép, có con IC nhỏ nhỏ giống 6 chân, thực ra nó là con chan kép các bạn nhé. Hai con chan xích to ngược đầu đuôi nhau thì gọi là chan kép. Thì nó bị chạm chập con đó thì dẫn đến là nó cũng luôn cấp lệnh điều khiển jack chứ không phải hỏng jack. Rồi, thì trong trường hợp này mình sẽ nhấc con điện trở này ra cho các bạn xem, là sau khi ta nhấc ra thì chúng ta sẽ kết luận được ngay là hư hỏng jack hay là chập đường lệnh. Rồi, thì trước khi nhấc ra thì mình sẽ chia sẻ kỹ hơn cho các bạn một tí nữa. Đó là gì? Ở tại cái vị trí đường lệnh điều khiển cho jack hoạt động ấy, thì các bạn thấy có hai trở băng song, và một con có chỉ số là 391 tức là 390 ohm, và một con có chỉ số là 102 tức là 1K. Kể cả bơm xả cũng vậy các bạn nhé. Bơm xả thì người ta sẽ sử dụng con là 221 và một con là 102 tại vị trí đường lệnh, tức là 391 là 390 và 221 là 220 ohm. Thì sau đây mình sẽ nhấc con điện trở 391 này ra và chúng ta sẽ thử lại xem nếu vẫn còn cấp điện là hỏng jack, mà không cấp điện là tại đường lệnh. Rồi đây các bạn nhé.
Thì mình đã nhấc con điện trở 391 này ra, con 102 mình vẫn để lại. Mình chỉ nhấc với cái con điện trở mà là đường lệnh thôi thì mình vẫn để nó nằm ở đây. Và sau khi nhấc con điện trở ra thì mình sẽ tiến hành cắm thử lại xem là nó còn cấp điện cho khóa hay không. Rồi. Rồi, mình sẽ cắm điện vào xem là nó còn cấp điện cho khóa nữa không. Mình rút điện ra rồi. Rồi, mình đang rút điện. Mình đang rút cái rắc điện ra rồi. Rồi đây, mình sẽ tiến hành cắm điện vào. Chúng ta sẽ xem là nó còn cấp điện khóa không. Vẫn cấp điện. Như vậy kết luận được luôn là hư chén các bạn nhé. Đây, mình nhấc con trở ra mà mình cấp điện vào mà nó vẫn cấp điện cho khóa là chúng ta xác định luôn là hư chén. Đấy là một phương pháp mình sẽ cho rằng là nhanh nhất. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành nhấc con chén ra và mình thay con chén khác. Rồi đây các bạn nhé. Thì mình đã tiến hành thay thế con chén khác vào đây rồi. Thì tuy nhiên mình cũng chưa hàn cái con điện trở 391 vào đây. Sở dĩ tại sao mình lại phải làm từng bước như vậy? Bởi vì thứ nhất là chúng ta phải cẩn thận, chúng ta làm từng bước một để tránh bị chậm chạp và chúng ta kiểm tra thành công từng giai đoạn một. Chứ còn nếu mà nhiều khi chúng ta làm tất một mạch vào xong rồi nó không được, chúng ta lại dở ra. Khi mà chúng ta thay con chén này vào mà chúng ta cắm điện vào mà nó không cấp điện, tức là bản thân chén này đã ok rồi. Thì còn con chén thay ra ấy, thì chúng ta có thể đo đếm được. Tuy nhiên là thật ra ở trong mạch điện ấy, thì mình cũng đo đếm con chén được xem nó hư hỏng hay không. Đối với trường hợp chạm chập thì chúng ta đo nó rất là dễ thôi. Đấy, thì tuy nhiên là mình chia sẻ các bạn phương pháp nào chúng ta làm cho nó nhanh. Chứ còn việc mà chúng ta phải học và phải hiểu biết về con jack là nó là điều đương nhiên. Thì đây mình đã thay thế con jack rồi, mình sẽ cấp điện thử xem là nó có còn cấp điện cho cái khóa cửa nữa không. Đây thì mình sẽ đo cho các bạn là khi con jack chúng ta nhấc ra ngoài thì chúng ta có thể sử dụng đồng hồ, hoặc là thậm chí trong mạch đã sử dụng đồng hồ. Chúng ta đo cho mình chân T1 và T2 bằng thang cao nhất. Nếu bạn nhấc ra ngoài rồi thì là ok nhất. Còn nếu các bạn chưa nhấc ra ngoài thì chúng ta có thể dùng thang thấp hơn. Hơi khó tí xíu nhỉ. Đây, rồi mình sẽ, nó hơi chật chội tí xíu. Đây, mình sẽ đo cho các bạn xem là chân T1, T2. Nếu chúng ta đo thang cao nhất mà nó lên kim, tức là con jack này bản thân có bị gì? Bị giò. Đấy các bạn nhé. Mình đo thang 10k này. Đó. Ở trong mạch thì các bạn có thể dùng thang 1k cũng được các bạn nhé. Chúng ta đảo quay đo đi, cả hai chiều đều là kim lên. Như vậy là chúng ta khẳng định là con jack này nó bị tràn chập rồi. Tuy nhiên là để cho sửa cho cẩn thận thì chúng ta nên thay từng bước một. Rồi, mình sẽ cắm điện vào, chúng ta xem nó còn cấp điện khóa không. Rồi, cắm điện vào và cái bóng này không sáng đúng không ạ? Rồi mở nguồn lên, bóng cũng không sáng. Thế thì chúng ta sẽ, khi nó đã thành công được bước này rồi, chúng ta sẽ tiến hành gắn nốt con điện trở 391 vào. Chúng ta phải thử, và bao giờ chúng ta phải thử được nó phải hoạt động bình thường là khi nào chúng ta bấm nút khởi động thì mạch điện mới ra lệnh cấp điện thì mới là ok. Rồi các bạn nhé, mình đã gắn con điện trở 391 trả vào vị trí như này rồi. Thì mình đã vệ sinh sạch sẽ để chúng ta quan sát xem nó có bị chạm chập chỗ nào không. Chúng ta cẩn thận một tí xíu. Cẩn thận không bao giờ là thừa các bạn ạ. Rồi. Thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện và chúng ta sẽ thử xem là kết quả sau khi chúng ta đã xử lý thì nó như nào. Rồi, chúng ta cấp điện vào, gắn điện trở vào rồi và chúng ta cấp điện thì nó không có sáng bóng đèn đúng không ạ? Và sau đây chúng ta sẽ mở nguồn lên. Rồi, chúng ta sẽ thấy là mở nguồn lên nó không đúng không ạ? Chúng ta bấm nút khởi động. Đó, các bạn thấy chúng ta bấm nút khởi động thì đèn mới sáng, chúng ta bấm tạm dừng là nó phải tắt. Rồi. Đấy. Sửa đối với ban bệnh mà liên quan tới vấn đề như này các bạn phải thử được như này thì nó mới là ok. Chúng ta bấm tạm dừng là nó phải ngắt điện và chúng ta bấm khởi động thì nó phải cấp điện. Rồi, sau đây thì mình sẽ cắm cái khóa vào.
Rồi cắm khóa vào, chúng ta sẽ thấy là bơm xả chạy đúng không ạ? Theo quy trình là bơm xả nó sẽ chạy khoảng 2 lần rồi nó chuyển qua là điều khiển van cấp nước hoạt động. Mình có thói quen là khi sửa máy mình rất hay để ý máy hoạt động, cho nên khi mà mình thử một cái máy mình thấy nó bất thường là mình phát hiện ngay đấy, van cấp nước hoạt động rồi các bạn nhé. Này. Đó. Rồi ok. Van cấp nước đang hoạt động. Và chúng ta sẽ chuyển qua thử chức năng vắt xem là máy có thực hiện vắt được không. Rồi, dơ le đã đóng và motor chạy. Nếu mà các bạn trường hợp mà một số ban bệnh các bạn thấy là cái dơ le này nó đóng nhưng cái motor nó không chạy thì cái máy Electrolux nó đứng im rất là lâu đúng không ạ? Thì đó là những cái kinh nghiệm theo dõi sửa chữa máy. Thì chúng ta xác định được những cái ban bệnh ví dụ như là dơ le đã đóng nhưng motor không chạy thì liên quan tới motor và chổi than. Còn dơ le chưa đóng là liên quan tới các vấn đề khác, điều kiện làm sao mà dơ le này nó chưa đóng ở chức năng vắt. Thế thì thông qua cái video clip này thì mình chia sẻ cho các bạn để chúng ta nắm được rằng là không phải cái lỗi kết thúc lúc nào nó cũng là hỏng một cái bệnh như vậy, mà chúng ta phải hiểu rằng là khi mà cái máy giặt Electrolux ấy mà nó phát hiện ra một cái vấn đề gì đó của nó, một cái lỗi nghiêm trọng, tức là khiến cái máy giặt không thể vận hành không thể vận hành được, thì tức là lỗi nghiêm trọng mà không thể là bỏ qua được, là những cái lỗi mà bắt buộc phải có thì máy mới hoạt động được, thì lập tức nó sẽ chuyển qua là gì? Kết thúc cái chương trình ngay. Đấy, mà không cho máy thực hiện thì quen gọi cái bệnh đó là bệnh kết thúc. Thì bệnh kết thúc này nó là do mất các tín hiệu hồi tiếp từ các cái thiết bị phụ tải và những cái vấn đề mà cái máy nó cần kiểm soát, thì nó sẽ chuyển qua là kết thúc chương trình và không thực hiện hoạt động, không cho phép máy hoạt động. Đó, thì mỗi một lần một cái máy nó xảy ra một cái ban bệnh khác nhau thì mình sửa chữa cho khách hàng thì mình chia sẻ cho anh em tham khảo thêm, giúp anh em nào mà chúng ta chưa va chạm, chưa nắm được, chúng ta sẽ có cơ hội để hiểu biết thêm và cũng như là chúng ta có thể kiểm tra theo và sửa chữa. Rồi, như vậy là máy đã chạy ok rồi. Thì mình cũng xin kết thúc cái video hướng dẫn chia sẻ tại đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và bạn nào biết rồi thì chúng ta có thể bỏ qua. Thì còn bạn nào mà chưa biết thì chúng ta có thể tham khảo thêm. Tại sao có những cái ban bệnh mình chia sẻ mình thấy nó cũng rất là nhỏ nhưng mà không phải ai cũng biết các bạn nhé. Thì những cái ban bệnh nhỏ chúng ta phải sửa chữa tốt thì chúng ta mới nghĩ đến việc là chúng ta làm được những cái ban bệnh khó hơn và sâu hơn. Thế còn những cái ban bệnh nhỏ và thông thường chúng ta làm không tốt thì chúng ta đừng có hy vọng là học những cái ban bệnh nó cao siêu quá dẫn đến là bài khó làm được và bài dễ thì không làm được. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.